FBA meeting, FBA meeting Association Chairman. Xin được giới thiệu sự hiện diện của ông Phạm Văn Sinh, Phó Chủ tịch Hiệp hội Nova Association Chairman. I would like to introduce Mr. David Chen, Trung Phu Ủy Quảng Đông, General Director, Tổng Giám đốc Trung Phu Ủy Quảng Đông. Xin được giới thiệu sự hiện diện của ông Ngô Huyền Tổ, Hội trưởng Thương hội Máy chế biến gỗ, Lấn Chảo, Sư Thiền Mua先生 Chamber of Protein, Machinery Association President. Và đồng thời chúng tôi rất vinh dự khi được giới thiệu và chào đón sự hiện diện của đại biểu, đại diện các sở ban ngành, đại diện của Ủy ban nhân dân thành phố, đại diện của cơ quan tổ chức doanh nghiệp cá nông gia triển lãm, đại diện của cơ quan thông tấn báo đài, các kênh truyền hình và toàn thể tất cả quý vị đang có mặt tại buổi triển lãm ngày hôm nay. Một lần nữa xin được chào mừng tất cả quý vị. Vâng, thì thưa quý vị là có thể chúng ta tổ chức được một cuộc triển lãm mang tầm vóc quốc tế như ngày hôm nay như FIFAMOD 2023 thì ban tổ chức cần phải coi đủ nhiều yếu tố, và trong đó thì có sự chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là vô cùng quan trọng. Và trong buổi lễ khai mạc ngày hôm nay thì chúng tôi rất vinh dự khi có sự hiện diện đầy quý báu của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn